Các bạn thân mến, Trung Quốc là quốc gia có diện tích đất liền lớn thứ 3 thế giới, gần 9,6 triệu km vuông. Tuy nhiên, nghịch lý nằm ở chỗ, dù lãnh thổ rộng lớn, nhưng Trung Quốc lại đang thiếu quỹ đất trầm trọng cho phát triển. Năm 2024, mật độ dân số trung bình đạt khoảng 151 người trên mỗi km vuông, trong khi các đô thị tiếp tục mở rộng với tốc độ cao. Vấn đề không nằm ở dân số, mà nằm ở địa hình, bởi hơn 1/4 lãnh thổ Trung Quốc là sa mạc. Trung Quốc có tổng cộng 12 sa mạc, 8 trong số đó là sa mạc thực thụ, phân bố tại 4 khu vực, cùng với các vùng được gọi là đất cát. Hai cái tên nổi bật nhất là sa mạc Gobi và Taklamakan. Sa mạc Gobi nằm ở phía Bắc, rộng khoảng 1,3 triệu km vuông, là sa mạc lớn thứ 6 thế giới. Trong khi đó, sa mạc Taklamakan ở Tây Bắc Trung Quốc, rộng hơn 330.000 km vuông, một biển cát khổng lồ, là một trong những nơi khắc nghiệt bậc nhất châu Á. Những vùng đất này gần như không thể xây dựng, khiến quỹ đất sử dụng được trở thành tài nguyên cực kỳ quý giá. Trong nhiều thập kỷ, sa mạc hóa đã đe dọa trực tiếp đến kinh tế, giao thông và đời sống con người. Nhưng đến cuối năm 2024, Trung Quốc công bố một thông tin gây chú ý, diện tích sa mạc đã giảm từ 27,2% xuống còn 26,8%. Câu hỏi đặt ra là hàng tỷ tấn cát đã đi đâu? Và Trung Quốc đã làm điều đó bằng cách nào? Chúng ta hãy đi tìm câu trả lời trong video ngày hôm nay nhé! Tên của sa mạc này có thể tạm dịch là nơi bị bỏ hoang, nhưng trong cách hiểu dân gian, nó có nghĩa là trốn đi dễ khó về. Taklamakan cực kỳ lạnh vào mùa đông và nóng khủng khiếp vào mùa hè. Vị trí nằm sâu trong lục địa, gần như ở trung tâm châu Á, và cách xa hàng nghìn km với bất kỳ vùng nước lớn nào, khiến chênh lệch nhiệt độ ngày đêm rất lớn. Dù có các thành phố nằm ở dưới sa mạc, nhưng chúng bị ngăn cách bởi một biển cát khổng lồ, khiến việc đi lại giữa các khu vực cực kỳ bất tiện, từ đó hạn chế sự phát triển kinh tế xã hội của toàn vùng. Thực tế, chúng ta không thể loại bỏ sa mạc, nhưng hoàn toàn có thể xây dựng một con đường xuyên qua nó. Năm 2022, Trung Quốc đưa vào vận hành tuyến cao tốc mới, xuyên sa mạc Taklamakan thuộc khu tự trị Tân Cương. Tuyến đường dài hơn 300 km, trong đó, hơn 90% chạy xuyên qua sa mạc. Dự án có tổng vốn đầu tư khoảng 1,7 tỷ nhân dân tệ và mất gần 5 năm thi công, trong điều kiện được xem là khắc nghiệt nhất hành tinh. Điều kiện thời tiết khắc nghiệt, bão cát thường xuyên, thiếu điện, nước, tín hiệu liên lạc và các nhu yếu phẩm hàng ngày đã khiến việc thi công trở thành một thử thách thực sự. Chỉ riêng việc san phẳng 32 đụn cát cao và lấp đầy 28 vùng trũng giữa các đụn cát cũng đã nói lên tất cả. Và đây không phải những gò cát nhỏ. Trong bức ảnh này, công nhân đang làm việc trên đụn cát lớn nhất của dự án, với thể tích ước tính khoảng hơn 1 triệu mét khối cát. Dù vậy, các đụn cát vẫn được san phẳng, các vùng trũng được lấp đầy và công trình đã hoàn thành. Mặt đường được thiết kế nhiều lớp, gồm lớp nền cát, phía trên là vải địa kỹ thuật, tiếp theo là sỏi tự nhiên và đá răm nghiền, sau đó là lớp bê tông nhựa chịu nhiệt và cuối cùng là lớp nhựa asphalt bề mặt. Kết quả là một tuyến cao tốc có thể cho phép xe chạy với tốc độ tương đương với các tuyến cao tốc tiêu chuẩn của Trung Quốc, thậm chí có đoạn vượt 150 km/h. Thời gian di chuyển giữa các thành phố rút ngắn từ 3 ngày xuống chỉ còn 6 giờ, giúp giảm mạnh chi phí vận chuyển và sinh hoạt. Đây là một thành tựu ấn tượng, đặc biệt khi xét đến việc cát ở sa mạc này luôn di chuyển. Thực tế, Taklamakan là sa mạc có cát di động lớn thứ 2 thế giới. Khoảng 85% diện tích là các đụn cát liên tục dịch chuyển với tốc độ lên tới 5 mét mỗi năm. Do đó, xây được đường mới chỉ là bước đầu. Thách thức lớn hơn là giữ cho con đường không bị chôn vùi bởi cát. Giải pháp được Trung Quốc lựa chọn là sinh học hóa sa mạc bằng cách trồng thêm thảm thực vật. Sau hơn 10 năm thử nghiệm, hàng triệu cây chịu hạn như liễu sa mạc, xác so và hắc mai biển được trồng dọc theo tuyến đường. Những cây này có lá nhỏ, cao tối đa khoảng 2 mét, mất nước chậm và chịu hạn tốt, thậm chí nước ngầm mặn lấy từ các giếng khoan sâu cũng không gây hại cho chúng. Cách làm này đã từng được áp dụng cho các tuyến đường cũ, xây dựng từ thập niên 1990 và giờ họ lặp lại phương pháp đó cho tuyến cao tốc mới để ngăn cát vùi lấp. Ngoài ra, hơn 60 triệu mét vuông lưới cỏ được trồng và hơn 900 km hàng rào chắn cát được lắp đặt dọc theo tuyến đường để khóa chặt các đụn cát đang di chuyển.
con đường đã xây xong, cây cối cũng đã được trồng. Nhưng tiếp theo là gì? Đây vẫn là sa mạc, lượng mưa cực kỳ ít, không thể chỉ dựa vào việc bơm nước từ giếng. Các kỹ sư Trung Quốc đã tính đến điều đó. Vào tháng 6 năm nay, họ công bố rằng tuyến cao tốc này đã tạo ra hơn 5 triệu kWh năng lượng xanh, đồng thời kết hợp kiểm soát cát và bảo vệ môi trường. Dọc theo tuyến cao tốc, 86 nhà máy điện mặt trời đã được xây dựng, cung cấp điện để tưới tiêu cho hơn 7.660 mẫu đất bảo vệ sinh thái. Đây là một giải pháp thay thế toàn diện cho hệ thống bơm diesel với lượng phát thải carbon bằng không. Các nhà máy điện này tạo ra khoảng 11.000 kWh điện mỗi ngày, và toàn bộ 109 giếng nước hoạt động bằng năng lượng tái tạo, giúp giảm khoảng 1.000 tấn nhiên liệu diesel và hơn 3.400 tấn CO2 mỗi năm. Không chỉ có đường bộ, năm 2022, Trung Quốc hoàn thành tuyến đường sắt vòng quanh Taklamakan dài hơn 2.700 km, lần đầu tiên trên thế giới. Tuyến đường này cho phép tàu chạy với tốc độ 120 km/h, đi qua 22 ga và vận chuyển hơn 33 triệu tấn hàng hóa mỗi năm. Hơn 65% tuyến đường bị đe dọa bởi gió và cát, buộc các kỹ sư phải xây cầu vượt cát và trồng hơn 13 triệu cây xanh để bảo vệ đường ray. Tuyến đường mới được kỳ vọng sẽ cải thiện kết nối đường sắt ở khu vực biên giới phía Tây, thúc đẩy giao thương, tăng cường đoàn kết dân tộc, củng cố quốc phòng và hồi sinh các vùng nông thôn. Trong khi Taklamakan tập trung vào giao thông, sa mạc Gobi lại trở thành trung tâm năng lượng tái tạo. Tháng 8 năm 2009, việc xây dựng nhà máy điện mặt trời quy mô lớn đầu tiên của Trung Quốc bắt đầu. 6 năm sau, các tấm pin đã phủ sâu vào sa mạc Gobi, nơi không thiếu cả ánh nắng lẫn đất đai. Năm 2024, Trung Quốc hòa lưới nhà máy điện mặt trời lớn nhất nước này tại Nội Mông, công suất 3 GW với gần 6 triệu tấm pin. Nhà máy này sẽ tạo ra khoảng 5,7 tỷ kWh điện mỗi năm, đủ cung cấp cho 2 triệu hộ gia đình, và đây không phải dự án duy nhất. Một dự án khác, phía bắc dãy Thiên Sơn, ở độ cao hơn 800 m tại Tân Cương, cũng rất ấn tượng. Khoảng 1,2 triệu tấm pin trải dài trên sa mạc tạo thành một biển xanh, hấp thụ nguồn ánh nắng dồi dào của khu vực. Đi kèm với đó là một hệ thống lưu trữ năng lượng khổng lồ, gồm 216 pin có khả năng lưu trữ 600.000 kWh điện, giúp cân bằng lưới điện bằng cách sạc lúc thấp điểm và xả khi cao điểm. Dự án này giúp giảm lượng khí CO2 tương đương với việc trồng 4.800 cây xanh. Tuy nhiên, việc phủ kín sa mạc bằng pin mặt trời không hoàn toàn vô hại. Chỉ khoảng 15% năng lượng mặt trời được chuyển thành điện, phần còn lại tỏa ra dưới dạng nhiệt. Nếu mở rộng ở quy mô toàn cầu, nhiệt lượng này có thể gây tác động đến khí hậu khu vực, giống như việc bật một chiếc lò sưởi mà trái đất chưa từng yêu cầu. Đây là một bài toán mà khoa học vẫn đang tiếp tục nghiên cứu. Song song với công trình và công nghệ, Trung Quốc chọn một giải pháp bền vững hơn, đó là trồng rừng. Dự án vành đai chắn gió Tam Bắc, khởi động từ năm 1978, đã tạo nên dải xanh dài gần 3.000 km, bao quanh Taklamakan. Đến nay, diện tích rừng của Trung Quốc đã tăng thêm 79 triệu mẫu, lớn nhất thế giới trong các chương trình chống sa mạc hóa. Cuộc chiến với sa mạc của Trung Quốc không chỉ là câu chuyện về cát và gió, mà là bài toán tổng hợp của kỹ thuật, sinh học, năng lượng và quy hoạch dài hạn. Từ cao tốc, đường sắt, điện mặt trời cho đến rừng phòng hộ, đây là minh chứng cho cách con người có thể thích nghi và tái định hình những vùng đất khắc nghiệt nhất trên trái đất. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo của High Tech Amazing.